Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Khi nghỉ đông, tôi dọn dẹp phòng của mình và tìm thấy một bức thư, là thư của em gái quá cố để lại. Nội dung thư khiến tôi không thể hiểu được. 1. Chị à, khi bố bắt đầu uống rượu, hãy rời đi ngay lập tức. 2. Mẹ có thể tin tưởng, nhưng không thể hoàn toàn tin tưởng. 3. Khi trong nhà vệ sinh xuất hiện chất lỏng của trứng, đừng bước vào. 4. Khi gặp nguy hiểm, hãy trốn vào phòng ngủ của chị, khóa cửa lại, chờ cho đến khi kim đồng hồ trên tường chạy qua 30 phút. Mọi thứ sẽ trở lại bình thường. Đừng nhắc đến quá khứ. 5. Sau 11 giờ đêm, đừng rời khỏi phòng. Đừng để bố mẹ biết chị vẫn chưa ngủ. 6. Đừng tò mò với bất kỳ âm thanh kỳ lạ nào. 7. Khi bố bảo chị đi rửa bát, đừng từ chối. 8. Khi bố mẹ nghiêm ngặt cấm chị ra ngoài, đó chính là thời điểm thích hợp để đi. 9. Nếu phát hiện ai đó không phải con người hoàn chỉnh, hãy cảnh giác. 10. Đừng bao giờ làm trái ý bố mà khiến ông ấy tức giận. Nhớ ra, anh họ Hạo Ninh của tôi, anh ấy cũng tìm thấy một bức thư trong phòng tôi. 1. Khi bố mẹ lơ là cảnh giác, hãy chạy khỏi đây ngay. 2. Chị không muốn biết ai là người hét lên trong đêm sao. 3. Chị à, nếu chị thấy buồn chán, hãy trò chuyện với ngăn kéo, nhưng chị phải nhớ kỹ, ngăn kéo rất xảo quyệt, tàn nhẫn và tham lam. 4. Ngăn kéo biết mọi thứ, hãy cẩn thận với nó. 5. Khi bố mẹ ngủ say, chị nhất định phải làm gì đó. 6. Hu hu hu, xin hãy cứu mẹ đáng thương. 7. Chẳng lẽ chị không tin mẹ sao? 8. Hãy để ý những người hàng xóm ghé thăm. 9. Bố là kẻ vô dụng và lười biếng, nhưng đừng để ông ấy biết rằng chị biết điều đó. 10. Hãy dũng cảm nhận lỗi, nhưng tuyệt đối đừng thay đổi. Không biết nên suy nghĩ thế nào về 2 tờ giấy này. Thật vô lý, ngày nào cũng ăn mấy thứ này, chẳng biết thay đổi món ăn gì sao? Ngày nào nấu cơm cũng qua loa với tôi, bao giờ mới được ăn món ngon trên lầu đây? Cơm sắp xong rồi. Tiểu Hạ, gọi anh họ con ra ăn cơm đi. Nhìn người ba đang uống rượu, những lời trong bức thư hiện lên trong đầu tôi. Hôm nay thức ăn có vị hơi lạ, thịt dường như chưa chín, nhớt nhác, mơ hồ còn thấy cả vết máu. Bố dường như đặc biệt thích những món thịt chưa nấu chín. Nhà này mà không có tôi, các người đã chết đói từ lâu rồi. Ra đường ăn xin cũng bị người ta bắt nạt đến chết. Không có tôi, các người đều phải chết. Anh chưa bao giờ nghĩ rằng chú lại vô văn hóa đến thế. Tự lượng của bố em từ khi nào lại kém như vậy? Chẳng mấy chốc, bố lại xuất hiện. Ông ta cầm trên tay một con dao. Ta sẽ giết hết lũ vô dụng chúng mày. Tất cả đi chết hết đi. Lẽ nào những lời trên tờ giấy đều là thật? Sau khi giết mẹ, bố sẽ lao về phía tôi và anh họ. Tôi lại nhớ đến một câu trong bức thư, vội vàng gọi anh họ, chạy lên phòng ngủ trên lầu, khóa trái cửa lại. Ra đây ngay, ta sẽ giết hết lũ vô dụng chúng mày. Ra đây ngay. Bố ở bên ngoài không ngừng cố gắng phá cửa. Còn tôi và Hạo Ninh bắt đầu bàn bạc. Tôi cảm thấy chúng tôi đã lạc vào thế giới của 2 tờ giấy đó. Chỉ khi tuân theo những quy tắc trên đó, chúng tôi mới có thể thoát ra. Nhưng trong 2 tờ giấy có 4 quy tắc mâu thuẫn nhau. Người viết trước dường như muốn chúng tôi sống sót, còn người viết sau lại muốn chúng tôi chết tại đây. Nếu người viết trước là em gái tôi, thì người viết sau chắc chắn là kẻ thao túng mọi thứ. Chúng tôi gọi hắn là hắn. Hắn chắc chắn vô cùng nguy hiểm, nhưng thông tin hắn đưa ra đều là sai lệch, muốn dẫn dắt chúng tôi vào con đường không lối thoát. Vậy nên cần có thông tin giả để đánh lạc hướng hắn. Thời gian trôi qua đã gần nửa tiếng, bên ngoài cũng đã yên ắng từ lâu. Sau nửa tiếng có thể ra ngoài chưa? Cũng đã muộn rồi, hai đứa mau ra ngoài rửa mặt rồi đi ngủ đi. Quả nhiên đúng như tôi dự đoán, hắn sẽ không dễ dàng từ bỏ mẹ. Vậy giờ ra ngoài hay không? Anh họ nhìn lại đồng hồ, thấy đã qua nửa tiếng. Bèn mở cửa bước ra ngoài. May mắn là mọi thứ bên ngoài đều bình thường. Dưới lầu vang lên tiếng ngáy. Nhìn xuống cầu thang, thấy bố đang nằm ngủ trên ghế sofa. Tôi và anh họ rón rén đi về phía nhà vệ sinh, tránh làm bố tỉnh giấc. Nhưng chưa kịp đến cửa nhà vệ sinh, đã ngửi thấy một mùi hôi thối, mùi y hệt trứng thối. Chưa kịp mở cửa, đã thấy lòng trắng trứng rỉ ra từ khe cửa. Giờ phải làm sao đây? Cả hai vội quay đầu bỏ chạy, nhưng vừa quay lại, sao hai đứa không vào? Dạ, đồ rửa mặt của bọn con vẫn ở trên lầu. Vậy mau lên lấy đi, rửa mặt xong thì đi ngủ sớm. Mẹ quay người rời đi, tôi và anh họ cũng nhanh chóng trở về phòng ngủ. Xem ra, mẹ cũng chỉ là một quân cờ của hắn, nhìn bề ngoài có vẻ vô hại với chúng tôi nhất. Thời gian đã gần 11 giờ đêm, tôi lờ mờ nghe thấy tiếng bước chân. Cùng với những bước chân đó, xuất hiện thêm những âm thanh kỳ quái. Những âm thanh đó cứ vang lên từng hồi. Đột nhiên tất cả dừng lại trong chốc lát, như thể có ai đó vừa nhấn nút tạm dừng. Sau khoảng mười mấy giây im lặng tuyệt đối, tiếng động lại vang lên. Rất có thể, khi tiếng ồn dừng lại, bố mẹ đã ngủ rồi. Tôi chợt nhớ đến lời em gái nói. Tiến đến bàn học, mở ngăn kéo ra, thấy bên trong có một tờ giấy. Trên giấy có 2 dòng chữ. Xin chào, hãy trò chuyện qua tờ giấy này. Bên dưới còn có một dòng chữ nhỏ. Cuộc trò chuyện của chúng ta sẽ không bị hắn ta phát hiện. Tôi có thể trả lời bất kỳ câu hỏi nào của bạn, nhưng bạn phải trao đổi với tôi một thứ có giá trị tương đương. Sau đó, tôi viết lên mặt trước tờ giấy. Sau 11 giờ đêm, tôi có nên ra ngoài không? Rồi đặt tờ giấy trở lại ngăn kéo. Một bàn tay khô héo, nhăn nheo vươn ra từ trong ngăn kéo, cầm lấy tờ giấy bên trong, rồi biến mất vào trong ngăn kéo. Bàn tay đó lại xuất hiện, đặt tờ giấy trở lại chỗ cũ. Tôi nhặt tờ giấy lên, trên đó có 2 dòng chữ. Dòng thứ nhất, nên, nhưng cũng không nên. Dòng thứ hai, đổi lại, hãy cho tôi một giọt máu của bạn. Ban đầu, tôi không định trao đổi, nhưng để tránh rắc rối không cần thiết, tôi quyết định đưa nó. Tôi cắn ngón trỏ, bóc một giọt máu vào trong ngăn kéo. Em vừa hỏi gì vậy? Em hỏi có nên ra ngoài sau 11 giờ đêm không?
Và câu trả lời từ ngăn kéo là nên, nhưng cũng không nên. Tôi không kể lại nguyên văn cho Hạo Ninh nghe, vì tôi không chắc lúc này hắn có đang theo dõi chúng tôi không. Nhưng giờ thì tôi đã hiểu ý nghĩa của câu trả lời từ ngăn kéo. Dựa vào phân tích quy luật âm thanh bên ngoài, tôi cảm thấy khi bố mẹ ngủ say, tôi có thể ra ngoài được. Sáng hôm sau, mẹ vẫn đến gọi chúng tôi dậy ăn sáng như thường lệ. Mọi chuyện trước đó dường như chưa từng xảy ra. Vừa ngồi vào bàn ăn, chuông cửa vang lên. Bố nói là hàng xóm sang chơi và để tôi ra mở cửa. Đứng trước cửa là một người đàn ông trung niên ăn mặc rách rưới. Những lời em gái viết chợt lóe lên trong đầu tôi, khiến tôi phải thận trọng với kẻ ngoài cửa. Mở cửa, hàng xóm bước vào, trên tay ông ta cầm một chai rượu trắng lớn. Tôi lại mang rượu đến cho anh đây, nếm thử ngay đi nào. Bố bắt đầu uống rượu, càng uống nhiều, hàng xóm trông càng vui vẻ. 2 ly rượu trắng vào bụng, bố bỗng bảo tôi đi rửa bát. Tôi còn chưa cầm đũa mà đã phải đi rửa bát rồi. Để tôi đi, mấy đứa nhỏ còn chưa ăn mà. Vừa hay, tôi muốn có lý do để tránh xa bố đang uống rượu. Thôi, để con đi rửa bát với anh họ vậy. Nói rồi, anh họ và tôi cùng tôi dọn bát đũa. Rời khỏi bàn ăn, mẹ nhìn tôi một cái, bước vào bếp, thấy món cà muối do bố tôi làm là ký ức của tôi và em gái. Nó mang lại cho tôi cảm giác thân thuộc, ấm áp và tươi đẹp. Sự tồn tại của nó so với môi trường xung quanh đầy sự đáng sợ, lạnh lùng và ác ý, nói trông thật lạc lõng. Có lẽ điều mà em gái muốn tôi chú ý chính là con cà muối này. Tiếng hét của mẹ và tiếng cười của người hàng xóm vang lên ngoài cửa, cắt ngang dòng suy nghĩ của tôi. Bố tôi mỗi khi uống rượu lại mất kiểm soát, mẹ trở thành nạn nhân, người hàng xóm chỉ đứng xem. Điều kỳ lạ là dù bố có đi ngang qua bếp, ông ấy cũng không bước vào, không có ý định làm phiền chúng tôi, mà rời đi ngay lập tức. Việc bố bảo tôi rửa bát, có lẽ chính vì lý do này, khi bố bảo tôi rửa bát, mẹ đang muốn làm thay tôi. Nói cách khác, khi bố bảo tôi rửa bát, đi rửa bát là cách để tránh khỏi bố khi ông mất kiểm soát. Và rõ ràng, mẹ cũng biết điều đó, nhưng mẹ lại muốn làm thay tôi. Nếu mẹ thành công, thì có lẽ bây giờ tôi và anh họ đã gặp nguy hiểm. Tôi cảm thấy rằng bố tôi lúc tỉnh táo đáng tin cậy hơn mẹ. Bây giờ tôi nghi ngờ chính mẹ là người ngăn cản chúng tôi ra ngoài, còn bố lại cho phép chúng tôi đi. Ban đầu bố có lẽ vẫn còn tỉnh táo nên mới cho phép chúng tôi rời đi. Mẹ ngăn cản vì sợ rằng khi chúng tôi đi rồi, khi bố mất kiểm soát sẽ không còn ai chống lại bố. Mẹ sẽ phải chịu đựng nhiều hơn. Để có thể thoát khỏi căn nhà này một cách chắc chắn, tôi vẫn cần phải xác nhận lại điều đó. Cần phải hỏi ngăn kéo. Quy tắc của ngăn kéo đã được phân tích rõ ràng trước đó. Nó không cho tôi cơ hội lựa chọn hay từ chối, nên hỏi gì thì tốt hơn. Tôi nghĩ rằng cá khô trong bếp của bố là một manh mối quan trọng. Khi cá khô được đặt lên bàn ăn là bố đang tỉnh táo. Khoảng thời gian đó rất quan trọng, vì vậy tôi viết lên giấy, khi cá được đặt lên bàn, bố có uống rượu không? Sau đó tôi đặt tờ giấy vào trong ngăn kéo. Giống như lần trước, một bàn tay khô héo thò ra lấy tờ giấy đi, nhưng lần này không có tiếng viết ngay lập tức. Như thể nó đang suy nghĩ, muốn tôi phải trả giá bao nhiêu để có được thông tin này. Trong lúc chờ đợi, tôi sợ rằng suy nghĩ của mình bị nhìn thấu, sợ rằng nó sẽ bắt tôi đánh đổi mạng sống để lấy thông tin này. Chỉ cần ngăn kéo trả lời có, thì suy đoán của tôi là hoàn toàn chính xác. Thời điểm rời khỏi nơi này phải phụ thuộc vào cá khô. Tôi có chút không dám nhìn, nhưng đến mức này rồi thì trốn tránh cũng vô ích. Tôi cầm lấy tờ giấy, trên giấy có 2 dòng chữ. Dòng đầu tiên là chữ có, dòng thứ hai viết đưa ta một ngón tay. Không cần lấy mạng ngươi. Tôi cầm con dao trên bàn lên, chuẩn bị ra tay. Em làm gì mà tự làm đau mình vậy? Không, em cần một ngón tay để trao đổi với ngăn kéo. Vậy thì dùng ngón tay của anh đi, dù sao từ đầu đến giờ anh cũng chẳng giúp được gì. Nhờ em mà anh mới sống đến tận bây giờ. Nói xong, Hạo Ninh giật lấy con dao trong tay tôi, chặt đứt ngón út của mình. Không ngờ anh họ lại quyết đoán đến vậy. Không hề do dự, một bàn tay thò ra từ trong ngăn kéo, lấy đi ngón tay của Hạo Ninh. Anh họ đau đến mức không thể nói thành lời. Tôi lục tìm hộp cứu thương trong phòng ngủ, sơ cứu đơn giản cho anh ấy. Anh họ sẽ không hy sinh ngón tay của mình một cách vô ích. Tôi nhất định phải đưa anh ấy trốn thoát. Đến giờ ăn tối, mẹ gọi chúng tôi xuống ăn đúng giờ. Sau khi tôi và anh họ ngồi vào bàn, vẫn chưa thấy bố đâu. Bàn ăn có 4 chỗ ngồi, anh họ và mẹ đã ngồi xuống, nhưng tôi lại ngồi sai chỗ. Mẹ lạnh lùng nhìn tôi nhìn về phía mẹ, mẹ cũng đang theo dõi tin nhắn của em gái, chỉ cho tôi cách làm đúng. Con sai rồi, mẹ ơi, mẹ rời ánh mắt đi. Bố bê một đĩa cá sông khói đến bàn ăn, đặt nó vào giữa bàn. Cá sông khói đã dọn lên. Sau khi ngồi xuống, bố hỏi tôi, con thấy thế nào? Tôi thấy thế nào? Tôi nên nói gì? Tôi nhớ lại tin nhắn em gái để lại. Con cảm thấy bố thực sự rất siêng năng và khéo léo. Có người bố như bố, đúng là phúc phần tích lũy qua 8 đời. May mắn là bố rất hài lòng với lời khen của tôi. Bây giờ không phải lúc dùng bữa. Tôi gọi anh họ cùng đi về phía cửa. Như tôi đã dự đoán, mẹ lập tức lao đến chặn trước cửa, ngăn chúng tôi chạm vào tay nắm cửa. Bố vẫn điềm nhiên ăn cá, không hề để tâm đến chuyện này. Mẹ ngăn cản, bố cho phép, bây giờ chính là thời điểm thích hợp để đi. Nhưng làm thế nào để thoát khỏi mẹ trước khi bố mất kiểm soát? Tôi lấy một chai rượu trắng trên bàn đưa cho bố. Bố uống rượu đi, con có thể đi rửa bát không? Được. Khi bố uống rượu, vẻ mặt của mẹ thay đổi. Tôi bước đến trước mặt mẹ. Mẹ ơi, mẹ rửa bát giúp con được không? Sau đó, mẹ đã đồng ý. Khi mẹ rời đi, tôi và anh họ lao ra ngoài. Mở mắt ra, tôi thấy mình đang nằm trên giường bệnh. Hạo Ninh nằm trên giường bệnh bên tay phải tôi. Trông có vẻ anh ấy cũng vừa mới tỉnh lại. Hai đứa vô tâm này, cuối cùng cũng tỉnh rồi. Là mẹ lo chết đi được. Bố mẹ tôi đang ngồi bên giường tôi, bảo là bố đứa đi chơi thì cứ đi chơi. Sao lại xảy ra tai nạn giao thông thế này? Ta thực sự lo sợ con và anh họ sẽ không bao giờ tỉnh lại nữa. May mà em gái con không sao. Anh họ giơ tay lên nhìn một cái. Với việc mình đã mất một ngón tay, anh ấy không tỏ ra ngạc nhiên. Em gái bây giờ đã ổn rồi. Chúng tôi nhìn nhau và mỉm cười. Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Nhiệt độ lên tới 45 độ.
Nhà trường gửi tin nhắn yêu cầu tham gia huấn luyện quân sự đúng giờ. Hơn nữa quy tắc huấn luyện quân sự lại vô cùng kỳ quái. Trong thời gian huấn luyện quân sự, thức ăn của học sinh do nhà trường sắp xếp. Tất cả thức ăn của học sinh không mang vào. 2. Chú ý nhiệt độ cao lên tới 50 độ. Lập tức đi đến núi sau của trường nghỉ hè 3. 3. Trong thời gian huấn luyện quân sự, mệnh lệnh của huấn luyện viên phải được thực hiện. 4. Da trắng chuyện cùng loại có thể tin tưởng. 5. Nhiệt độ cao có thể rèn luyện ý chí của học sinh. Không ai được nghỉ phép. Nhiệt độ cao. Trường học ở khắp mọi nơi đều hoãn mở cửa. Nhưng tôi lại nhận được từ trường tin nhắn huấn luyện quân sự đúng giờ. Để rèn luyện ý chí của học sinh, sinh viên năm nhất phải nhập học đúng giờ để tham gia huấn luyện quân sự. Người tham gia không đúng giờ đều bị xử lý sa thải. Tôi không có tinh thần để đóng gói hành lý. Tôi nhét chai nước vào vali và cho một số bánh quy. Mặc dù vậy, nhưng tôi vẫn lo lắng. Nửa tháng tới sẽ là cảnh báo nhiệt độ cao màu đỏ. Cái này có nóng chết người không? Đến trường, chịu trách nhiệm là tiền bối của tôi. Đầy mồ hôi, giúp tôi mang hành lý. Tôi đi theo tiền bối. Nghe này, tiếng thở hổn hển của học trưởng càng ngày càng nặng, càng ngày càng gấp. Thật kỳ lạ khi đến ký túc xá. Mở cửa ra. Không gian chật hẹp tối đen. Đây là một tiếng chuông nhanh vang lên. Học trưởng đột nhiên mở to mắt vẻ mặt sợ hãi. Tôi bị hắn đẩy vào trong ký túc xá. Không có cửa sổ ở bốn phía của ký túc xá. Nó giống như một cái lò không thể xuyên thủng. Tôi bị nhốt trong cái bếp này. Học trưởng, mở cửa ra, có ai không? Tôi điên cuồng đập cửa. Không một ai, tiếng chuông vội vã vang lên. Khi tiếng chuông dừng lại, nhiệt độ trong nhà đột nhiên giảm mạnh. Nóng bức, đèn cũng sáng lên. Loa trong góc phát ra tiếng thông báo. Chú ý nhé! Trong vòng 10 phút, mời mọi người đến sân tập để huấn luyện quân sự. Trong vòng 10 phút, mời mọi người đến sân tập để huấn luyện quân sự. Lưu ý trong thời gian huấn luyện quân sự như sau. 1. Trong thời gian huấn luyện quân sự, thức ăn của học sinh do nhà trường sắp xếp thống nhất. Tất cả thức ăn của học sinh không được mang theo. 2. Chú ý nhiệt độ lên đến 50 độ. Vui lòng lập tức đến núi sau của trường để nghỉ hè. 3. Trong thời gian huấn luyện quân sự, mệnh lệnh của huấn luyện viên phải được thực hiện. 4. Da trắng là cùng loại. Có thể tin. 5. Nhiệt độ cao có thể rèn luyện ý chí của học sinh. Không ai được nghỉ phép. Sau khi kết thúc, tiếng chuông lại vang lên. Nhiệt độ bắt đầu tăng trở lại. Bất đắc dĩ liên tục vang lên tiếng mở cửa. Ngay sau đó là tiếng bước chân vang lên. Môi trường oi bức khiến cả người tôi lo lắng. Tôi nhớ tin nhắn thông báo của trường. Những người không tham gia huấn luyện quân sự đúng giờ sẽ bị sa thải. Tôi bắt đầu đập mạnh vào cửa. Tiếng ồn ào ở cửa. Ai ở trong? Tôi rất vui khi nghe thấy âm thanh. Bạn học mau giúp tôi mở cửa. Ngoài cửa rất nhanh truyền đến một tiếng động mạnh. Nhưng trong vài giây, cánh cửa đã bị phá. Người cứu tôi là một bạn nam đeo kính. Cảm ơn bạn. Anh ấy rất gầy, giống như một lớp da trên bộ xương. Trên người còn có mùi rất lạ, như là mùi gì đó bị cháy. Cậu đến muộn. Người đàn ông dường như nghĩ đến chuyện gì đó khủng khiếp. Trễ, hình phạt. Trừng phạt gì? Hắn đau đớn che đầu nói chạy đi. Chạy đi. Trong tiếng gầm gừ của anh ấy, tôi chạy chân về phía sân chơi. Không biết muộn sẽ bị phạt gì. Đến sân chơi, một nữ huấn luyện viên dẫn tôi vào đội, rồi bỏ đi. Trong vòng chưa đầy 1 giây, tôi cảm thấy chóng mặt. Da bị cháy nắng đỏ một miếng. Khi tôi nhìn lên, tôi thấy trên khán đài không biết khi nào, một nhiệt kế điện tử khổng lồ xuất hiện. Nhiệt độ bắt đầu tăng từ 42 độ, 43,44, 45,5. Mọi người lập tức bắt đầu ngồi xổm. Tập trước nói ở ngoài trời nhiệt độ cao 50 độ. Huấn luyện viên còn muốn chúng tôi ngồi xổm. Khi tôi chuẩn bị báo cáo, nữ huấn luyện viên đã trở lại. Vẻ mặt hắn căng thẳng, thay đổi hình dạng khi mới gặp. Danh mục, con roi trong tay, trực tiếp đánh vào học sinh. Quân sự bắt đầu. Báo cáo huấn luyện viên, 53 độ rồi. Yêu cầu đi núi sau nghỉ hè. Đó là một chàng trai ở hàng thứ 2. Huấn luyện viên từng bước đi về phía hắn. Cậu bé đó sợ đến nỗi toàn thân bắt đầu run rẩy. Cậu nói gì? Nữ huấn luyện viên nói với giọng vang vọng. Người ngoài luật sẽ bị trừng phạt. Thân thể của huấn luyện viên đột nhiên kéo dài lên trên, phát triển đến độ cao khoảng 3 mét, màu trắng hơn cả bức tường trắng. Tôi thấy rõ, nước trong cơ thể bị mặt trời làm bay hơi. Sau đó tiêu tan, hắn trực tiếp nhấc cậu bé kia lên.
Trong phòng phát sóng trên tầng 2, nhiệt độ đang tăng lên. Nhiệt độ gần 60 độ rồi. Các bạn học xung quanh tôi vẫn đang đợi. Tôi đã sợ hãi rồi. Chân mềm không được. Cuối cùng tôi cũng nhận ra, tất cả những gì tôi tiếp xúc đều rất dễ hiểu. Bên tai toàn là tiếng thở nặng nhọc. Trong không khí có mùi hôi thối. Lúc này bạn học phía trước tôi ngã xuống. Dưới ánh mặt trời, có những vết rộp trên mặt anh ấy, phát ra âm thanh nóng hổi. Người 73 độ đều bị nướng hết dầu rồi. Mùi thịt cháy trong không khí càng ngày càng mạnh. Tôi không thể giữ được, ngã xuống đất. Lúc tỉnh lại đã ở ký túc xá rồi. Trong tay bị nhét một tờ giấy. Tuân thủ quy tắc huấn luyện quân sự là có thể sống sót, nhưng đừng tin hết. Tôi nhớ lại những gì đã xảy ra trong ngày. Vẫn không thể ngừng run rẩy. Da của tôi đã bị mặt trời nướng nứt ra. Nhiệt độ cao nhất trong ngày đã lên tới 75 độ. Về lý thuyết, đã vượt quá nhiệt độ mà người bình thường có thể chịu được. Tôi nhớ điều đó, 53 độ. Chàng trai yêu cầu đi về phía sau núi. Nữ huấn luyện viên gọi anh ta là người ngoài hành tinh. Vì vậy, tôi không thể ở lại trường. Lúc đứng dậy chuẩn bị chạy trốn, có người gõ cửa. Hoàng Tiểu Tam bạn học. Người gõ cửa là học sinh cuối cấp dẫn tôi vào trường. Chỉ vài tiếng thôi. Cả người hắn đều gầy, chỉ còn lại da bọc xương. Học trưởng kéo tôi đến sân chơi. Đến giữa sân chơi, dựng củi lên. Các huấn luyện viên đều biến thành những người khổng lồ đáng sợ. Đọc gì quanh đống củi. Cái này đang làm gì vậy? Học trưởng túm lấy tôi nói. Cầu xin chúa gì? Học trưởng có ý nghĩa nhìn tôi một cái, kéo tôi trốn trong đội sinh viên. Những người hướng dẫn đang đọc những gì có vẻ là kinh thánh. Âm thanh càng lúc càng lớn, suýt làm vỡ màng tai của tôi. Trung tâm sân trời bỗng nhiên xuất hiện, ngọn lửa cao hơn cả tòa nhà trường học, đốt đèn thành màu đỏ. Các học sinh cũng tham gia hát. Họ giống như những tín đồ sùng đạo nhất thế giới. Trong ánh lửa tôi thấy rất nhiều người. Cơ thể họ bị một thanh thép xuyên qua, bị mắc kẹt trong đám cháy. Trong không khí có mùi cháy nồng nặc. Trong đó có học sinh bị nữ giáo viên bắt đi trong ngày. Thực phẩm. Mọi ánh mắt xung quanh đều trở nên tham lam. Học trưởng ở bên cạnh tôi còn nhỏ nước miếng nuốt xuống. Tôi dường như nghe thấy tiếng khóc trong đám cháy. Là tiếng gầm. Giọng nói của họ càng đau đớn. Những người xung quanh tôi càng phấn khích. Tôi thậm chí còn thấy ai đó bắt đầu chảy nước miếng. Mọi người xếp hàng để nhận bữa tối. Các huấn luyện viên từ những người bị đốt cháy cắt một miếng thịt chia cho học sinh. Bạn học nhận được thịt, tất cả đều không thể chờ đợi để bắt đầu ngấu nghiến. Lúc này huấn luyện viên cúi xuống gần lại, nói ngươi không ăn sao? Tập trước nói huấn luyện viên bảo tôi ăn. Sao anh không ăn? Tôi sợ nói rằng tôi không đói. Lúc này trong hàng ngũ bên cạnh phát ra tiếng hét thảm thiết. Có người bị trường xiên gãy thép, ném vào lửa. Tôi nhìn đôi mắt đỏ tươi của nữ huấn luyện viên. Dưới sức ép của cô ấy, tôi cầm chân gà đưa vào miệng. Tôi chỉ muốn sống. Tôi giả vờ đi chơi trong khuôn viên trường, từng chút một đi về phía cổng trường. Nhưng tôi đã đi vòng quanh vài vòng và tôi nhận ra cổng trường đã biến mất. Giống như một con ma đập vào tường. Cho dù tôi đi như thế nào, tôi cũng không thể tìm thấy lối ra. Không, tôi phải ra khỏi đây. Đây không còn là trường học nữa, mà là sự tồn tại giống như địa ngục. Tôi không muốn nhìn đồng đội mình chết, cũng không muốn ăn chân gà. Tôi đi đây. Trong khi tôi đang tìm lối ra, một giọng nói vang lên từ phía sau. Đi đâu vậy? Đêm tối, yên tĩnh kinh khủng. Tiếng bước chân phía sau càng ngày càng gần tôi. Tôi dường như nghe thấy tiếng tim mình đập. Một bàn tay trên vai tôi. Tôi có thể cảm nhận được trên tay hắn dường như tỏa ra hơi thở lạnh lẽo. Muộn thế này rồi, trong trường học rất nguy hiểm. Đừng chạy lung tung nữa, nếu không bị họ phát hiện thì không sống được. Tôi quay lại và thấy một người mà tôi chưa từng thấy. Cao và gầy, trông rất tốt bụng, da rất trắng, giống như làn da trắng của người nước ngoài. Chờ đã, da trắng. Trong quy tắc của nhóm trường không phải có một cái nói rằng da trắng là cùng loại. Có thể tin, trước mắt đây không phải là da trắng sao? Có tin được không? Tôi ngập ngừng hỏi anh là ai. Ở đây là đâu? Tại sao chúng lại ăn chúng ta? Tôi cũng giống như anh, cũng là đến tham gia huấn luyện quân sự. Đến đây mà không hoàn thành huấn luyện quân sự thì không thể đi được. Chỉ có sống đến cuối cùng mới có thể rời đi. Những quy tắc kỳ lạ mà tôi phải tuân theo. Ghi chú ban ngày để lại cho tôi là bạn, phải không? Người đàn ông nói, tuân thủ quy tắc là quan trọng. Nhưng một số quy tắc có thể không cần tuân thủ.
Nói xong người đàn ông đột nhiên biến mất. Trong không khí còn có tiếng cười kinh khủng đang vang vọng. Tôi sợ quá nên chạy về phía ký túc xá. Sau khi trở về ký túc xá, tôi gần như tuyệt vọng. Tôi bị mắc kẹt trong ngôi trường địa ngục này. Giáo viên và học sinh ở đây có vẻ không bình thường. Tôi giống như một người ngoài hành tinh. Nghĩ về trong ngày, cậu bé đi về núi nghỉ hè, bị nữ giáo viên gọi là dị chủng. Và tờ giấy mà cậu bé lạ kia để lại cho tôi. Mỗi lời nói, tôi bắt đầu nghĩ lại. Một số quy tắc huấn luyện quân sự được đề cập trong chương trình phát sóng. Trong thời gian huấn luyện quân sự, thức ăn của học sinh do nhà trường sắp xếp thống nhất. Tất cả thức ăn của học sinh không được đem vào. Mang theo thực phẩm của riêng bạn có xảy ra chuyện không? Nhưng tôi đã uống 2 chai vào buổi chiều, nước khoáng tự mang theo. Chú ý nhiệt độ cao. Khi nhiệt độ lên đến 5-10 độ, vui lòng lập tức đến núi sau của trường để nghỉ hè. Nhưng những người đề nghị nghỉ hè sẽ bị ăn như người ngoài hành tinh. Tôi có thể kết luận, hai quy tắc đầu tiên và sự thật đều giống nhau. Những gì được nói trên ghi chú kết hợp, vậy thì tôi vẫn còn trong các quy tắc còn lại chưa được xác minh. Nhất định phải có quy tắc huấn luyện quân sự phải tuân thủ. Tôi đã biên soạn một phiên bản quy tắc huấn luyện quân sự thực sự. 1. Trong thời gian huấn luyện quân sự cố gắng tránh đồ ăn do nhà trường sắp xếp. Tự mang theo thức ăn có thể tự cứu. 2. Không thể để lộ bản thân. Không chịu được nhiệt độ cao 5-10 độ. Yêu cầu nghỉ hè sẽ bị ăn. 3. Trong thời gian huấn luyện quân sự, mệnh lệnh của huấn luyện viên phải được thực hiện. 4. Người da trắng có thể không phải là người. 5. Nhiệt độ cao có thể rèn luyện ý chí của học sinh. Không ai được phép nghỉ phép. Tôi nhìn vào quy tắc trong tay. Muốn sống, phải biết người da trắng ở đâu, hoặc làm thế nào để liên lạc với người da trắng, để tránh bị ăn. Sống sót ra khỏi cổng trường, tập trước nói về việc tôi gặp những người có làn da trắng. Cũng tổng hợp quy tắc huấn luyện quân sự của riêng mình, trong khi tôi đang say sưa với các quy tắc huấn luyện quân sự mới. Đèn trong ký túc xá đột nhiên tối dần. Có tiếng xả nước trong nhà vệ sinh. Sau đó, giống như có một người đàn ông đi giày cao gót, đi lại trong nhà vệ sinh. Sao lại hại tôi? Tôi nghe người bên trong nói chuyện. Toàn thân không tự giác bắt đầu run rẩy. Đến trước cửa ký túc xá phát hiện cửa phòng hình như bị khóa rồi. Sao cũng không mở được, khi tiếng bước chân dừng lại. Tiếng gõ cửa nhà vệ sinh vang lên. Đèn trong phòng đột nhiên tối dần. Không còn chỗ nào để trốn trong ký túc xá nữa. Tôi sợ đến mức chạy lên giường và chui vào chăn. Lúc này cửa được mở ra, một bóng đen từ từ tiến về phía tôi. Tôi có thể cảm nhận rõ ràng, bóng đen này đang ở bên ngoài chăn bông, nhìn chằm chằm vào tôi. Hắn dường như không có ác ý, sau khi nhìn vài cái liền đi đến giường bên cạnh. Hình như đang tìm cái gì đó, sau đó quay lại nhà vệ sinh. Sau khi nghe thấy tiếng đóng cửa, tôi nhìn ra, muốn thoát khỏi đây còn sống. Một số quy tắc sẽ bị phá vỡ. Những lời này vang vọng trong phòng. Hóa thân. Ánh sáng lập tức sáng lên. Tôi đột nhiên hiểu ra đây chắc chắn là người da trắng. Tôi muốn tìm anh ta hỏi rõ ràng, đứng dậy chạy vào nhà vệ sinh. Nhưng khi mở cửa thì thấy nhà vệ sinh trống rỗng, như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Tôi hét lên vài câu, bạn đang ở đâu? Làm thế nào tôi có thể phá vỡ các quy tắc? Làm thế nào tôi có thể liên lạc với bạn? Trong ký túc xá yên tĩnh chỉ có giọng nói của tôi vang vọng. Thất vọng trở lại giường ngủ. Mấy ngày tới, hàng ngày tôi đều tham gia huấn luyện quân sự như thường lệ. Nội dung đào tạo cũng bắt đầu từ lúc bắt đầu ngồi xổm, biến thành leo núi. Kỹ năng như nín thở dưới nước. Giữa chừng chỉ cần có người ngất xỉu, nó sẽ trở thành thức ăn. Cơ thể cũng có người lặng lẽ thay đổi, càng ngày càng giống người hướng dẫn quái vật đó. Thức ăn ban ngày vẫn bình thường, là một cái bánh thịt tròn. Tôi không dám ăn, thường giấu bánh ở ký túc xá. Mỗi ngày sau khi kết thúc huấn luyện quân sự, trở về ký túc xá dựa vào ăn bánh quy nén. Một ngày nọ, khi tôi gặp lại học trưởng, hắn cũng đã trở nên mất hình tượng rồi. Cơ thể bị kéo dài vài cm, màu da cũng chẳng đáng sợ. Trong số tất cả học sinh, người duy nhất có thân hình dài hơn. Hắn tiến lại gần, giọng nói khàn khàn nói là Tiểu Tam. Sao anh không thay đổi? Tôi kinh ngạc nhìn tiền bối. Hắn đang nhìn tôi từ đầu đến cuối. Trái tim tôi không khỏi căng thẳng. Tôi nhìn những người xung quanh, tất cả đều càng ngày càng gầy, màu da trở nên trắng như giấy. Chỉ có cân nặng và màu da của tôi không thay đổi chút nào. Lúc này học trưởng cười vài tiếng rồi nói, người ngoài hành tinh sẽ bị loại bỏ. Loại bỏ nhìn biểu cảm kỳ lạ của học trưởng. Tôi vuốt trán. Lúc này huấn luyện viên thổi vang còi. Huấn luyện viên như bay tới vậy, đến trước đội nói hôm nay luyện tập. Khi chúng tôi đến sân tập, tôi hoàn toàn bị kinh ngạc bởi cảnh tượng trước mắt. Ngọn lửa bắt đầu từ chân núi, đi hết con đường, biển lửa bất tận.
Lúc này huấn luyện viên đến nói, nhiệm vụ của các ngươi là vượt qua biển lửa, lên đến đỉnh núi, hoàn thành nhiệm vụ. Sau khi huấn luyện viên nói xong, quay lại và nói với những người khác, 30 phút chưa lên đến đỉnh sẽ là bữa tối. Thời gian bắt đầu. Học trưởng kéo tôi vào lửa. Nhìn lửa hừng hực, tôi sững sờ. Nó sẽ thiêu chết người. Hắn nhìn tôi, cười tê tét. Chỉ còn sống ra khỏi biển lửa, chúng ta mới có thể sống. Phong nói chuyện, thân thể của hắn lại kéo dài lên mấy phần. Sức mạnh của hắn đột nhiên lớn lạ thường. Tôi bị kéo thẳng vào lửa. Ngọn lửa đốt cháy cơ thể tôi, nhưng tôi thấy trong ngọn lửa, học trưởng không bị thương. Tôi không thể chết. Tôi muốn sống và rời khỏi nơi này. Ý chí của khoảnh khắc đã cho tôi động lực. Dưới sự che chở của học trưởng, tôi cắn răng kiên trì đến tận đỉnh núi. Cả đời này, bạn đã từng chiến đấu vì người khác chưa? Sau khi lên đến đỉnh núi, học trưởng nói với tôi rằng bạn không nghe lời. Bạn đã ăn gì? Hoặc là uống gì? Kẻ ăn trộm. Tôi không có. Bạn không thể lừa tôi với tiểu tam đô la. Nếu không ăn trộm, sao anh có thể bị lừa đốt? Những người không tuân thủ luật lệ phải bị trừng phạt. Lúc này nữ huấn luyện viên đi tới nhìn, sau vài tiếng cười lạnh nói, kiên trì đến bây giờ. Sau đó tôi được họ đưa đến phòng phát sóng của trường. Bên trong còn có mấy người bị nhốt. Các người đều sẽ chết sao? Sai rồi, tất cả chúng ta sẽ chết. Chúng ta đều là người bình thường, không biến thành thây ma, chỉ có thể trở thành thức ăn. Ý anh là những người ngoài kia đều là thây ma. Tất cả họ đều nhìn tôi cùng một lúc. Tôi nhận ra mình nói sai rồi. Tôi là sinh viên năm nhất, đến tham gia huấn luyện quân sự. Không biết tại sao mọi thứ lại như vậy. Có người không biết mình đang ở đâu. Nếu anh sắp chết, vậy thì để cậu chết đi. Đây không phải là huấn luyện quân sự, mà là huấn luyện sàng lọc con người. Vừa nói xong thì có mấy người vào, mang chúng đi hết rồi. Lửa chạy bên ngoài hội trại lại bắt đầu. Tôi thu mình trong góc, bịt tai không dám nghe. Buổi tối nữ huấn luyện viên vào nói với tôi, người tới. Đưa anh ta ra phía sau để cải tạo cơ thể. Khi tôi đến cái gọi là bếp sau, tôi mới hiểu. Đây là bếp sau. Đây là địa ngục trần gian. Bên cạnh còn có mấy cái lồng sắt. Bên trong giam giữ những người bị bắt đi trong ngày. Đây là một người mang theo một bát chất lỏng màu đỏ máu. Nói uống đi. Theo bản năng tôi từ chối lùi lại. Lúc này học trưởng và huấn luyện viên ép tôi xuống, buộc tôi phải uống bát chất lỏng lạ đó. Tôi cảm thấy toàn thân như bị xé toạc. Xuống đất vật lộn. Thay đổi đi. Con người mới, tôi đang đau đớn dữ dội. Quá khứ. Thức dậy lần nữa, xung quanh tôi không còn ai nữa. Tôi nhìn cơ thể mình biến dị, giống như những con quái vật khác. Thân thể cũng dài ra rất nhiều. Bạn ổn chứ? Tôi bị tiếng nói bên cạnh đánh thức. Thả chúng tôi ra. Bây giờ mặc dù cơ thể tôi biến đổi, nhưng ý thức còn lại của tôi vẫn còn đó. Đi tới và mở lồng. Có ai biết đây là đâu không? Nhìn không ai trả lời. Có ai biết cách thoát ra không? Tôi nghe một con quái vật nói, qua núi sau là có thể tìm được lối ra. Khi chúng tôi lên đến đỉnh núi, nhìn thấy tiền bối đang chờ chúng ta. Hắn dường như biết chúng ta sẽ đến. Tiểu Tam, anh lại phạm luật. Mày giấu đồ ăn à? Anh cũng là con người. Đừng làm hại người khác với đám quái vật đó nữa. Tiểu Tam, anh nói đúng. Bạn và tôi đều là con người. Những người phía sau bạn là những kẻ khác biệt. Điều 4 quy tắc huấn luyện quân sự. Da trắng là cùng loại. Chẳng lẽ nói người da trắng là người sau khi biến dị sao? Vậy những người tôi gặp là gì? Bóng tối trong nhà vệ sinh là gì? Người để lại lời nhắn cho tôi là ai? Tôi không kịp nghĩ về chuyện khác. Nói không với cấp trên. Tôi không giống anh. Nói xong tôi sẽ nhảy về phía học trưởng. Cùng nhau vì sự chênh lệch sức mạnh. Tôi lại là mới cải tạo. Bị học trưởng đánh gục. Cái này rõ ràng cũng muốn đấu với ta. Cậu chưa đủ tư cách. Thức ăn sau lưng anh, tôi sẽ mang về nhận công. Về phần bạn, hãy chờ xử lý đi. Tôi nhìn con người không có đột biến trước mắt. Lý trí bảo tôi nhất định phải cứu họ ra. Ở lại đây sẽ chỉ chờ chết. Tôi chiến đấu. Sau khi đứng dậy ôm học trưởng nói các ngươi mau đi. Người rời núi sắp đuổi kịp rồi. Không đi nữa thì không kịp rồi. Tôi sẽ giữ anh ta lại. Trong cuộc phản công của học trưởng, tôi nhìn người trước mắt rời đi. Cả đời này, bạn đã từng chiến đấu vì người khác chưa? Tạm biệt, tóc tôi đâu? Rời khỏi nơi địa ngục này. Sống tốt.